Cơn mưa chiều vừa dứt khi Lan đặt chân xuống bến xe. Bầu trời vẫn còn vương những đám mây xám, nhưng ánh hoàng hôn đã kịp len qua khe mây, nhuộm vàng những vạt nước đọng trên mặt đường. Lan kéo chiếc vali cũ, tay kia ôm một túi ni lông to, bên trong là vài vật dụng lặt vặt mẹ gói ghém. Đây là lần đầu tiên cô rời xa quê, rời vòng tay mẹ để bắt đầu một cuộc sống mới ở thành phố. Chuyến xe ôm đưa Lan men theo những con đường đông đúc, rồi rẽ vào một khu hẻm nhỏ. Hai bên là những dãy nhà cấp 4 lợp tôn, chèn chúc nhau, tường đã bạc màu, nhiều chỗ loang lổ rêu xanh. Xe dừng trước một cánh cổng sắt sơn xanh, đã bong tróc lấm tấm. Phía sau là một khoảng sân nhỏ, trải xi măng, ẩm ướt vì cơn mưa vừa tạnh. Chị chủ trọ, một người phụ nữ tầm 40, dáng đậm, gương mặt phúc hậu, bước ra đón Lan. Chị mỉm cười, giọng ấm áp. Em là Lan phải không? Vào đây, chị đưa chìa khóa và dẫn em xem phòng. Căn phòng trọ nằm ở cuối dãy, cửa gỗ đã sẫm màu, tay nắm hơi lỏng, mở ra nghe tiếng kẽo kẹp. Bên trong, nền gạch hoa cũ kỹ, tường trắng nhưng ố vàng chỗ này chỗ kia. Một khung cửa sổ nhỏ nhìn ra con hẻm sau nhà. Ánh sáng vàng của chiếc bóng trần duy nhất soi rõ từng hạt bụi li ti đang lơ lửng trong không khí. Phòng này nhỏ nhưng yên tĩnh, nước riêng, điện tính theo đồng hồ. Chị chủ trọ nói, vừa chỉ cho Lan chỗ đặt bếp, chỗ để đồ. Nội quy thì đơn giản thôi, giữ gìn vệ sinh, không làm ồn sau 10 giờ và khóa cửa cẩn thận. Lan gật đầu liên tục, mọi thứ đều mới mẻ với cô, từ cách mở ổ khóa cũ đến việc nhớ vị trí công tắc đèn. Khi chị chủ trọ rời đi, Lan đặt vali xuống nền, ngồi thụp xuống cạnh đó. Căn phòng im lặng, chỉ có tiếng tivi từ phòng bên vọng sang, lẫn trong mùi cơm mới nấu thơm lừng. Thì thoảng, tiếng trẻ con cười giòn tan vang lên đâu đó trong xóm trọ, như nhắc rằng ở đây vẫn có sự ấm áp của những mái ấm nhỏ bé. Lan mở túi nylon mẹ đưa, lấy ra chiếc ga giường đã giặt thơm mùi nắng, một cái gối quen thuộc và chiếc chăn bông hơi sờn. Đó là tất cả sự an ủi mẹ gửi gắm, để cô không cảm thấy quá xa lạ nơi đất khách. Ngoài trời đã tối hẳn, Lan hé cửa sổ, nhìn ra con hẻm tối đen. Ánh đèn đường vàng vọt hắt xuống những vũng nước mưa, phản chiếu những bóng người đi ngang. Tiếng xe máy rổ ga rồi xa dần, để lại khoảng lặng mênh mang. Điện thoại rung lên, tin nhắn từ mẹ. Ngủ sớm con nhé, nhớ ăn uống đầy đủ, ở đó có lạnh thì mặc thêm áo. Lan cắn môi, mắt nhòe đi. Mẹ không gọi điện, chắc sợ nghe giọng con sẽ khóc. Cô đặt điện thoại xuống, hít thâu một hơi, cố kìm cơn xúc động. Trong đầu, hình ảnh mẹ lom khom cắt rau ngoài vườn buổi chiều, đôi bàn tay gầy guộc nhưng rắn giỏi, hiện lên rõ mồn một. Bao nhiêu năm, Lan chưa từng xa nhà quá 3 ngày. Giờ đây, cả một quãng đường dài chia cách cô và mẹ. Lan quyết định đi tắm để xua tan cảm giác trống trải. Nước lạnh xối xuống, làm cô tỉnh táo hơn. Cô tự nhủ, ngày mai sẽ là khởi đầu mới. Mình phải mạnh mẽ, vì mẹ và vì chính mình. Khi trở lại phòng, Lan lấy giấy bút, ghi vài dòng vào cuốn sổ nhỏ. Ngày đầu tiên ở xóm trọ, mưa, mùi cơm, tiếng trẻ con cười, căn phòng nhỏ nhưng yên tĩnh. Mình hơi sợ, nhưng cũng háo hức, hy vọng ngày mai sẽ tốt đẹp. Gió đêm luồn qua khe cửa, mang theo mùi đất ẩm sau mưa. Lan kéo chăn, nằm xuống. Bên ngoài, tiếng chó sủa xa xa, rồi lại lặng im. Trước khi chìm vào giấc ngủ, Lan nghĩ mọi hành trình mới đều bắt đầu từ một bước chân dũng cảm. Và tối nay, cô đã bước chân ấy, bước vào một thế giới xa lạ, nơi cô sẽ viết tiếp câu chuyện của đời mình. Không biết ở xóm trọ này, những ngày sau sẽ ra sao? Có thể sẽ có những buổi sáng hối hả đi làm, những tối mệt mỏi trở về, những nụ cười, những giọt nước mắt và cả những người bạn mới. Nhưng đêm nay, chỉ có Lan và căn phòng trống, cùng những âm thanh nhỏ nhỏ của xóm trọ đang chìm vào giấc ngủ. Lan khẽ nhắm mắt, để mặc cho tiếng mưa lác đác trên mái tôn, dụ cô vào một giấc mơ lạ. Giấc mơ của một cô gái vừa bước vào cuộc sống tự lập, đầy thử thách, nhưng cũng tràn ngập hy vọng. Nếu bạn từng có những ngày đầu xa nhà giống Lan, hãy chia sẻ câu chuyện của mình ở phần bình luận. Và nếu câu chuyện này chạm đến tim bạn, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cùng tôi bước tiếp qua nhiều đêm ở xóm trọ này.